Bạn có bao giờ tự hỏi là tại sao có những người ta có thể khiến một đám đông có thể nghe theo mình, trong khi một vài người khác dù họ có nói bao nhiêu đi nữa thì cũng không ai quan tâm? Điều gì đó tạo nên cái sức hút của một nhà lãnh đạo như vậy khiến mọi người đều có thể tin, nghe và đi theo như vậy? Đó không phải là địa vị, cũng không phải là tiền bạc, mà đó là cái nghệ thuật mà bạn có thể tạo ra một cái thế giới mà người khác có thể tin và đi theo mình. Và đó cũng chính là bản chất của chính trị. Nó không phải là việc bầu cử, việc phân chia quyền lực. Bản chất của nó chính là nghệ thuật để giúp mọi người chung sống cùng nhau mà không phải xé nhau ra. Bây giờ hãy thử tưởng tượng là nếu như bạn có khả năng tạo ra một thế giới, tạo ra một chính quyền và có thể cai quản người dân, thì bạn sẽ chọn một trong hai phương pháp. Một là cai quản người ta bằng lòng tin, bằng đạo đức. Hai là cai quản bằng người ta bằng pháp luật, bằng cưỡng chế, bằng quyền lực. Thì bạn sẽ chọn cái nào? Cách đây hơn 2.500 năm thì Khổng Tử đã chọn phương án đầu tiên, đó chính là cai quản mọi người bằng lòng tin và đạo đức. Khổng Tử tin rằng thì quyền lực có thể làm người ta khuất phục, nhưng mà chỉ có đạo đức thì mới thực sự có thể khiến người ta phục lòng. Khổng Tử không phải là một nhà vua, cũng không phải là người có thể nắm được quyền hành trong tay, nhưng mà ông mơ về một thế giới trong đó người dân được cai quản không phải là bằng vũ lực, pháp trị, mà bằng lòng tin, bằng đạo đức, và đó chính là đức trị. Dẫn dắt người dân bằng đạo đức thì họ sẽ tự xấu hổ và biết tự sửa mình. Với Khổng Tử thì người lãnh đạo chính là cái gốc của quốc gia, tức là trước khi phải sửa người khác thì họ cũng phải tự tu thân chính tâm, tức là phải tự sửa chữa mình trước. Và đây cũng chính là cái triết lý tu thân tề gia trị quốc bình thiên hạ, một cái triết lý mà cũng đã làm một cái kim chỉ nam cho một vài quốc gia Á Đông trong suốt nhiều thế kỷ. Khổng Tử thì tin rằng chúng ta có thể cai quản người dân bằng lòng tin và đạo đức, nhưng mà 2.000 năm sau thì mọi người lại cho rằng nếu như chúng ta chỉ cai quản người dân bằng lòng tin, bằng đạo đức thì chắc chắn bạn sẽ là người bị loại khỏi cuộc chơi đầu tiên, và đó chính là Niccolo Machiavelli. Nếu Khổng Tử vẽ cho chúng ta về một thế giới đầy lòng tin, đầy đức tin, thì Machiavelli sẽ cho chúng ta thấy cái sự khốc liệt thực sự của chính trị. Nơi mà quyền lực lên ngôi thì nếu như chúng ta chỉ dựa vào lòng tin chắc chắn chúng ta sẽ thất bại. Một nhà lãnh đạo mà chỉ dựa vào lòng nhân từ mà không có kỷ luật thì chắc chắn sẽ sớm bị phản bội. Với Machiavelli thì với ông nó không có sự lựa chọn giữa tốt và xấu, mà với ông đó là sự lựa chọn giữa một cái xấu ít hơn và một cái xấu nhiều hơn. Ông đặt ra cho chúng ta một câu hỏi, đó là nếu như chúng ta làm một cái điều xấu nhưng mà lại đem đến kết quả tốt đẹp thì điều đó có thực sự có thể đáng làm không? Câu trả lời của Machiavelli đó chính là kết quả nó sẽ trả lời thay cho hành động. Ông cho rằng nếu như kết quả đó chính là sự ổn định, sự trật tự, sự an toàn của cả một quốc gia thì những hành động của bạn dù có cứng rắn, thậm chí là tàn nhẫn cũng có thể chấp nhận được. Ông còn cho rằng mục tiêu của chính trị chính là giữ được quyền lực và trật tự, những thứ khác chỉ là công cụ. Ngay tới đây thì nhiều bạn sẽ nghĩ là Niccolo Machiavelli là một người rất là bạo lực, rất là tàn bạo, nhưng thực ra không phải vậy. Ông không hề ủng hộ bạo lực, ông chỉ đồng ý việc sử dụng bạo lực để tạo ra sự ổn định xã hội. Nó giống như việc một bác sĩ cần phải thực hiện một cuộc phẫu thuật loại bỏ chân của bệnh nhân nếu như phần chân đó bị hoại tử và có thể ảnh hưởng đến mạng sống của bệnh nhân. Nếu như chúng ta sống trong một xã hội của Machiavelli, có thể một ngày nào đó chúng ta sẽ nhận ra rằng là tất cả những mạng xã hội đều bị khóa lại, ví dụ như Insta, Facebook và YouTube. Có thể Machiavelli sẽ nghĩ là tất cả những thứ này ảnh hưởng đến sự ổn định trật tự của xã hội thì ông sẽ khóa tất cả chúng lại. Trong cái trường hợp này thì đã có một nhà tư tưởng lớn khác tên là John Locke. Ông đưa ra một cái hệ tư tưởng, đó là chính quyền thì được tạo ra không phải là để cai trị con người mà là để bảo vệ con người. John Locke cũng đồng ý rằng nếu không có pháp luật, xã hội tất sẽ hỗn loạn. Nhưng ông cũng đồng thời cho rằng nếu như pháp luật bị lạm dụng quá mức, nó sẽ biến toàn bộ xã hội trở thành nhà tù. Triết lý cốt lõi của ông đó chính là chính quyền được tạo ra thì để bảo vệ tài sản của nhân dân. Ở đây tài sản không chỉ là của cải mà nó còn bao gồm cả sinh mạng, cả sự tự do của người dân. Và cái chính quyền được tạo ra, cái mục đích của chính quyền chính là để bảo vệ những cái tài sản tự nhiên đó. Và cái tư tưởng của John Locke cũng đã ảnh hưởng đến rất nhiều cái thể chế chính trị trên thế giới. Ví dụ như các bạn có thể thấy trong bản tuyên ngôn độc lập của Mỹ cũng có một dòng, đó là con người sinh ra được có quyền sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc. Và Chủ tịch Hồ Chí Minh thì cũng đã trích dẫn trong bản tuyên ngôn độc lập của chúng ta rằng đó là tất cả những dân tộc trên thế giới đều có quyền bình đẳng, dân tộc nào cũng có quyền được sống, quyền được sung sướng và quyền được tự do. Với tư tưởng của John Locke thì chúng ta mỗi người dân đều có quyền được sống tự do, được có quyền mưu cầu hạnh phúc cá nhân của mình. Nhưng một nhà tư tưởng khác tên là Rousseau thì là đặt ra câu hỏi là nếu như ai cũng chỉ suy nghĩ cho bản thân, chỉ suy nghĩ cho mưu cầu hạnh phúc cá nhân,
Vậy thì ai sẽ là người suy nghĩ cho hạnh phúc của cả cộng đồng? Nếu chúng ta coi John Locke chính là người đặt nền tảng cho tự do cá nhân thì có thể coi Rousseau chính là người đặt nền tảng cho tinh thần của công dân. Rousseau tin rằng con người sinh ra vốn bản chất là tốt, nhưng mà chỉ vì xã hội đã khiến họ trở nên ích kỷ. Vậy câu hỏi đặt ra chính là làm thế nào để tất cả những người dân tự do có thể sống cùng nhau một cách tự do và bình đẳng được? Ông chính là người đưa ra khái niệm về khế ước xã hội, một khái niệm mà trong đó tất cả những công dân tự do bắt buộc phải ký vào một cái bản khế ước để cùng chung sống hạnh phúc với nhau. Ý tưởng cốt lõi của ông đó là mỗi công dân thì có thể từ bỏ một phần quyền riêng của bản thân mình để từ đó có thể phục vụ cho sự công bằng và an toàn của một tập thể. John Locke thì tin vào tự do cá nhân, còn Rousseau thì tin vào cái ý chí của cộng đồng, tức là chúng ta chỉ có thể xây dựng được một cộng đồng an toàn và công bằng khi mà chúng ta được thấy được cái sự hạnh phúc của bản thân mình từ một phần hạnh phúc của người khác. Có một vấn đề đặt ra đó là khi mà chúng ta cố gắng xây dựng một cái xã hội mà cố gắng công bằng cho tất cả mọi người, vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể tạo ra một bộ luật có thể đảm bảo được cái sự công bằng đó, trong khi ai cũng vì cái sự lợi ích ích kỷ của bản thân mình? Một nhà tư tưởng lớn đó chính là Rawls đã đưa ra một cái ý tưởng rất là thú vị, đó chính là bức màn vô minh. Hãy tưởng tượng rằng chúng ta không biết được khi mà chúng ta được sinh ra thì chúng ta sẽ rơi vào một gia đình giàu có hay là nghèo khổ. Chúng ta không biết được chúng ta sẽ là nam hay là nữ, chúng ta có là một người bình thường hay là một người tật nguyền. Chúng ta rớt vào trong một cái xã hội giai cấp thấp hay giai cấp cao. Vậy thì để đảm bảo cho sự công bằng của mình, chúng ta bắt buộc phải đưa ra một bộ luật mà có thể đảm bảo được cái sự công bằng cho tất cả mọi người. Và đó chính là ý tưởng thực sự của bức màn vô minh của Rawls. Ông đưa ra hai nguyên tắc lớn. Đầu tiên đó là mọi người đều có quyền bình đẳng như nhau, ai cũng có quyền được sống, được nói, được tin và được học theo cách của riêng mình. Và thứ hai là bất bình đẳng sẽ chỉ được xảy ra khi mà nó giúp người yếu thế hơn có cơ hội tốt hơn. Với cái suy nghĩ này thì chúng ta có thể thấy được cái xã hội mà Rawls xây dựng đó là một cái xã hội công bằng. Ông muốn xây dựng một cái xã hội mà giúp cho những người yếu thế hơn có cơ hội để có thể phát triển được tốt hơn. Có thể thấy được rằng ông không tin vào một xã hội hoàn hảo, mà ông tin vào một xã hội công bằng, đáp ứng được nhu cầu cho tất cả mọi người, dù là người yếu thế nhất. Chúng ta vừa đi qua những tư tưởng lớn của Khổng Tử, của Machiavelli, của Locke, của Rousseau và của Rawls. Chúng ta vừa đi qua rất nhiều cái giai đoạn lịch sử. Trong đó những nhà tư tưởng lớn cố gắng giải thích cho một câu hỏi, đó là chúng ta làm thế nào để có thể tạo ra một xã hội mà chúng ta có thể chung sống cùng nhau. Và trong dòng chảy lịch sử của loài người có rất nhiều những nhà tư tưởng lớn khác cũng cố gắng giải quyết cho câu hỏi này. Và chúng ta có thể hỏi họ là những chính trị gia, những người có tầm ảnh hưởng lớn tới suy nghĩ của tất cả mọi người trên thế giới. Việc xây dựng nên những thể chế ngày nay đều từ những ý tưởng lớn của những nhà chính trị gia đó. Và để hiểu rõ hơn về cách suy nghĩ của những nhà chính trị gia này thì có một cuốn sách mà mình nghĩ các bạn có thể tìm mua nếu muốn tìm hiểu hơn về lĩnh vực này, đó chính là cuốn Tư duy những chính trị gia của James Bernard Murphy và Graeme Garrett. Đây là một cuốn sách gồm 30 nhà chính trị gia lỗi lạc trong lịch sử của nhân loại, và tác giả đưa vào đó tất cả những cái quan điểm, tất cả những cái lý thuyết, tất cả những cái ý tưởng của 30 nhà chính trị gia này. Nội dung của cuốn sách này thì nó không dạy bạn cách vận động hành lang hay là cách ứng cử, mà nói cho chúng ta thấy được góc nhìn của những người nằm trong dòng chảy lịch sử chính trị của thế giới. Mỗi chương nhỏ trong cuốn sách này sẽ đưa chúng ta tới với những xã hội và những nhà chính trị gia đã sống trong đó, với những thách thức, những xung đột mà bắt buộc những nhà chính trị gia phải đưa ra những giải pháp cho xã hội. Để từ đó chúng ta có thể hiểu rằng là những lý tưởng, những triết lý của những nhà chính trị gia này nó không thực sự đến từ trên không, mà nó chính là giải pháp cấp bách được xuất phát từ thời đại. Chúng ta mỗi ngày đều sống trong những xã hội thu nhỏ, ví dụ như trong những tập thể, những công ty hay những doanh nghiệp. Hiểu rõ hơn một chút về chính trị giúp chúng ta có một cái nhìn rõ ràng hơn về những cái thứ xảy ra xung quanh chúng ta, để cho từ đó chúng ta có thể có khả năng thuyết phục, có khả năng ứng xử và có khả năng vận hành những cái tổ chức đó một cách hiệu quả hơn. Bản chất chính trị nó không chỉ là những cái pha tranh giành quyền lực, những pha vận động hành lang hay là những tuyên ngôn biểu ngữ, mà nó còn là việc xây dựng một xã hội sao cho chúng ta có thể hợp tác cùng nhau và đạt được hiệu quả cao nhất. Và mình là Cường Lê, Booktuber. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.